Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của OK. Trong video trước thì mình có giới thiệu qua về cấu trúc con QK65. Thì con QK65 này thì anh em không còn lạ gì rồi. Thì cái video giới thiệu đó thì mang tính chất là để mọi người tham khảo về các cái thành phần của con kit QK65. Hoặc anh em nào mà có ý định lần đầu tiên mua QK65 thì có thể biết sơ qua thông tin về con bàn phím này. Trong video này thì mình đã lắp hoàn chỉnh con kit. Thì mình sẽ thực hiện sound test. Trong video này thì mình sử dụng keycap là CAT và sử dụng mấy con switch là chưa nói tên switch vội. Đầu tiên các bạn nghe âm của switch đã, sau đấy thì mình sẽ nói tên con switch sau. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến với sound test con switch này. Ok, vậy là các bạn đã nghe được sound test con bàn phím này rồi. Thì lần đầu tiên khi mà mình gõ cái combo cái con switch này đi với bộ keycap là CAT này thì nói chung là mình rất ấn tượng, bởi vì là với cái combo bàn phím này, kit này, plate trong video này thì mình sử dụng plate POM QK65 31 đi với con switch màu này thì là màu rất đặc trưng rồi. Đi với keycap CAT thì các bạn có thể thấy là nó đưa ra một cái âm gọi là top kiss, có nghĩa là thóc kỳ nhất từ trước đến giờ mà mình từng sử dụng. Đây, các bạn có thể nghe nổ như kiểu pháo luôn. Con switch này thì mình thấy là lắp start thì cũng rất là ok nhé. Con này tên là JKPL Holy Panda Pro. Nhà sản xuất còn đặt thêm cái chữ Pro vào đằng sau để cho nó kiểu nâng tầm con switch. Con này thì ngày xưa thì mình cũng có review con gì nhỉ, con Faker Panda. Con này thì là con JKLP Holy Panda Pro. Các bạn có thể xem tên con switch ở trên tiêu đề video ấy. Thì nói chung là mình đã từng sử dụng qua cả Holy Panda của Drop, Faker Panda. Con này là con JKLP Holy Panda Pro. Thì mình thấy là rất ấn tượng với con switch này. Con switch này tầm nó cũng rẻ rẻ thôi, kiểu mua về thử chơi nhưng mà không ngờ là hiệu quả và cảm giác gõ nó đem lại khá là ngon. Như các bạn có thể thấy là nó đưa ra cho các bạn một cái âm rất là thóc. Bạn nào mà fan kiểu hay lên các cái lên group ấy, kiểu tư vấn cho em một con switch thóc kỳ nhất có thể. Đây, minh chứng luôn, không cần phải đi tư vấn ở đâu cả. Nổ như pháo giang. Lắp start cũng rất là ok. Con này thì mình thấy là cũng không góp bồ lắm, các bạn có thể thấy đấy. Để mình lấy cái nhíp nhé. Nói chung là nó cũng hơi góp bồ một chút, nhưng mà các bạn có thể thấy là nó sẽ hơi góp bồ một chút, nhưng mà khi mà lắp lên phím gõ ấy, thì cái cảm giác không có cái cảm giác đấy lắm. Con này thì tắc tai nó khá là rõ. Và cái cảm giác khi mà các bạn gõ xuống ấy thì nó rất là đầm tiếng.
Các bạn có thể thấy gõ tiếng nào ra tiếng đấy, nó không bị mute tiếng, nó không bị gọi là gì nhỉ, gõ khi mà các bạn gõ ấy, nó thoát tiếng rất là rõ, nó thoát tiếng, nó không bị vang nhé, nó không bị kiểu bị lẹp nhẹp, nó kiểu bị giống như kiểu tiếng overloop ấy. Nói chung là con này là một con suýt mình thấy khá là ok. Đối với các cái bạn mà thích suýt kiểu Talkie thì mình thấy là nên chơi với mấy mấy bộ keycap kiểu high profile, keycap nó cao cao, với cả cái bề mặt keycap nó kiểu hơi rộng một chút thì mình thấy âm nó sẽ kiểu tiếng thóc nó sẽ dội rõ hơn. Còn muốn chơi cái kiểu tiếng clucky thì chơi mấy cái profile nó thấp thấp một tí, với cả tùy chất liệu keycap ấy. Nhưng đối với keycap này với cái bộ combo là suite ZKLP Holy Panda Pro đi với cái bộ keycap card này ấy, thì mình thấy là nó đem lại cái tiếng tạm gọi khá là hay. Nếu mà bạn nào thích cái kiểu âm như thế này thì là một combo mình thấy khá là ok, khá là ổn. Cái cảm giác gõ con này cũng rất là ok. Nói chung là con này là một con suite mình thấy là đáng chơi trong tầm tiền. Nó có mấy k một suite mà rẻ hơn khá là nhiều suite trên thị trường. Mua về chơi nhưng mà lần đầu tiên gõ thì cũng khá là ưng. Hoặc là bạn nào muốn thử trước ấy, thì mua vài con về lắp start kiểu như này. Ưng thì sẽ mua full này lắp cả bàn phím sau. Tắc tai con này khá là rõ, âm thì cũng đổ. Ok, video thì mình sẽ xin phép được kết thúc tại đây. Video sẽ có nội dung chính là sao test cái con QK65. Về cơ bản thì nó 11 về 31 nó vẫn như vậy, thêm cục pin với thay đổi một chút ở cái bảng mạch PCB. Rồi, video xin phép được kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã xem video này. Mình là GoAK. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.